Ok. Sorry tất cả mọi người. Vừa rồi thì máy bị out mất. Thành ra là bây giờ chúng ta có thể là quay trở lại với sự kiện live. So for us, life trends is a wonderful combination of enjoying a holiday break and meeting with our team Và chào mừng mọi members, người quay trở encouraging lại our team với chương members, trình online motivating events của them, Crowd and One tháng helping 9 them to get to the next năm level. 2020 And it với gets chủ even đề đó là better. The Power of Ease. If we use Rất là xin life lỗi trends mọi người về sự cố ourselves, vừa we rồi. show the world that we believe in this product. And in Mọi người hãy cùng return, join lại Crowd One với Cindy rewards và us anh Nhân Dương generously nhé. with our share in the profit through the active user pool. So it's a win-win situation. Well, we can create a whole bucket list of destinations where we want to go. We just travel, we enjoy life, we meet with friends and business partners, and we get paid. So guys, use the product, show the product, and be surprised what is in it for you. Và như chúng ta có thể thấy thì vị is nothing, khách guys. đang nói trên Thank you, màn hình của Crowd chúng ta One. đang chia sẻ về products, đó là Live Trends, một cái app du lịch đúng không anh Nhân Dương? Back to basics. This is the key to success in our business. You really need to learn the compensation plan in its easy, basic form to truly be successful. To further the knowledge of the compensation plan and its structure, we have Johan Westerdahl and Và Jonathan chúng ta sẽ Stroh. cùng chào mừng lại sân khấu của chúng ta ngày hôm nay, đó là ông Johan. Builders are rewarded with Crowd One. Let us talk about the compensation plan. Yeah, let us talk about the compensation plan and give you an update around it. The Crowd One compensation plan is built with a clear aim to distribute and receive to all of you. Our compensation plan is the best plan in the industry. And we can do that because of the economy of scale, the digital products, and that we are over 10 million affiliates and still growing. We have compared the plan with our competitors, and we have seen that they often have less than or maybe 1-to-1, while we have 1-to-3 balance. They also have less than 5 levels of matching bonus. So, Đó là they về cái can never compensation plan. give you the same possibilities that Crowd One is doing. Never. We updated the plan with some new bonuses Và hôm in nay July. thì chúng ta sẽ We xem introduced đó new là products, Crowd One and sẽ we có will những cái always update, continue những to cái cập nhật improve the mới plan về cái to be compensation top of the plan line. này. And as you know, we have several different ways to distribute the sales commission. You have all this information in your back office around how the different bonuses is working. Và đối với những bạn But nào it's mà đã also là thành a viên good của way for Crowd you One to thì các bạn start sẽ to make có sure tất that cả you các cái can thông tin này transfer ở trong this cái phần information package to your của các bạn. downlines or get a better understanding about them yourself. Yeah, and first, we use a part of the margin to create discounts for all our users. Then we have the customer sales bonus, a direct bonus to the Customer people who have sales bonus. sponsored the user. Đó là về sự an toàn So của khách if you hàng. direct sponsor the person sẽ có who các cái buys bonus a product or về service, phần đấy. you will be paid. We also have the active user pool, where a part of the profit from the third-party products and services purchased via Crowd Network Chúng tôi is sẽ divided. có các cái lợi nhuận Yeah, từ and this bên thứ means ba. that you Và sau can đó receive sẽ a share payout ra cho from các the bạn. pool if you are using and recommending the products and services that Crowd One offers. Then we have the educational package sales Và bonus. nếu như các bạn có thể That's giới a thiệu các bonus cái on sản our phẩm của e-learning Crowd One products. thì các bạn So sẽ when có you các cái sell bonus e-learning từ chúng tôi. package, you will get a bonus from that. The Tương next tự với bonus, các gói the matching giáo dục bonus, cũng như vậy. is the bonus for the production in your team. So you will get paid a percentage of what your downline earns in your direct sponsor line, 5 levels down. Our kickstarting bonus is called fear of loss. And as you know, nothing in life comes for free. So make sure you start Không directly có cái to thứ take gì ở trong cuộc advantage of sống this là 14-day miễn phí bonus. cả. The long-term residual pool is a pool divided between our leaders. And it's based on the network level you have reached.
The Và nó phụ crowd thuộc one vào rewards cái pool mạng is lưới mà các divided bạn đang between dẫn dắt. everyone that has received crowd one rewards. Đặc biệt So là đối make với sure cái bạn that you mà claim đã these giành ones được Crowd One every Rewards, các single cái week. phần thưởng, And các cái also sự vinh sell, danh từ Crowd use One. and recommend the products and services provided. Chúng tôi sẽ Crowd có One các is cái here for the bonus long rất là run. đặc biệt cho những cái Everyone bạn working at Crowd giới One thiệu các are cái sản phẩm partners. cũng như là You dịch vụ are của fantastic Crowd One. networkers around the Một world. cái sự offer We'll rất là work tuyệt vời together for nhé. many years. The things we do today are with the perspective that we shall build our future together, creating a legacy Điều for mà the chúng coming tôi sẽ làm ngày generation. hôm nay đó là chúng tôi sẽ xây dựng Instant payment is a sign of short-term perspective and will never work. Most countries has a 14 days cooling off period. And that means that anyone that pays faster than that is not serious and not in the business for the long run. As you know, we did our first payout from the residual pool in May this year. This was when Như các bạn crowd có one thể was biết just thì over như các bạn 1 có year thể old. biết thì chúng We have tôi now done đưa 4 ra các cái payouts phần from the thưởng, residual pool and one các cái payout sự from the đền đáp rewards xứng đáng đối với in những cái bạn September. đã There xây will be a dựng mạng lưới payout Crowd from One đó là both vào the tháng 5 residual năm nay. and the rewards pool. And I do not really want to speculate in the numbers, but you know, and we know that we are growing and we are continue to increase Và and tôi không making cần sure phải that nhắc we đến các deliver cái con great số, value nhưng mà như các on bạn the có thể payout thấy day. về cái sự phát triển So của remember Crowd One what I was từ saying cái in the ngày khởi beginning. đầu cho đến ngày hôm We have nay. the strongest plan. With a clear aim to distribute the sales commissions we receive to all of you, the people that are creating the sales. Together we're building the future, our mutual future. And thank Và you for ông the có great nhấn job mạnh đó là you're doing out Together there we'll build every the day. future. And thank you, Cùng với Jonathan, nhau thì for chúng joining ta me sẽ on the cố gắng stage để xây today. dựng một Thank cái you very tương much. lai tốt hơn. Và vừa rồi là các thông tin về cái compensation plan và hy vọng là Cindy có thể truyền Hi đạt again. một phần nào I để cho mọi am người có back, thể hiểu but I'm rõ not hơn về alone cái đó. this time. Đó cũng là tiêu chí của Crowd One, luôn tìm kiếm lợi nhuận từ những đối tác và sẽ chia sẻ lợi nhuận lại cho những người đang nắm giữ cái cổ tức của Crowd One cũng như xây dựng hệ thống trên nền tảng và hệ sinh thái Crowd One. Và trước mắt trên sân khấu với tất cả quý vị bây giờ hiện tại là một diễn giả nổi tiếng trên thế giới và là một người chơi nhạc rất là hay, một người vô cùng sáng tạo, Peacock Jackson. Một trong những người mà Nguyên Dương cảm thấy rằng rất là nể phục. Ông có một cái mức độ tư duy mà tất cả chúng ta cần phải học hỏi. Một lần nữa xin được chào đón tất cả mọi người đến với chương trình live trực tiếp sự kiện tháng 9 của Crowd One trên toàn thế giới. Đây là đường live trực tiếp từ Vương quốc Anh. Mọi người có thể chia sẻ trên YouTube, cái kênh live YouTube của Nguyên Dương dành cho tất cả những người và những đội nhóm của các bạn nha. Và xin nhắc lại, đó là kênh YouTube của chúng tôi, đó chính là mọi người có thể search cái từ khóa đó là Crowd One UK. Anh Nguyên Dương và Cindy thì đang phát chương trình trực tiếp của Crowd One trên kênh YouTube. Đó là Crowd One UK và mọi người đừng quên like và chia sẻ cái đường link đến với tất cả mọi người, bạn bè và những người đang quan tâm đến Crowd One. Như thường lệ thì Peter Jacobson cũng đang thổi một cái hồn vào cho những người đang làm hệ thống như chúng ta. You make them realize that they got to be, the first one to hear all the news. Yeah, that's always good. And my final question for now is, how do I maximize the use of the events in my team? Câu hỏi mà cô MC dành cho ông đó là làm thế nào để tôi có thể sử dụng một cách hiệu quả nhất hệ thống đội nhóm của mình. And I think it's better to have set down your goals. Ông nghĩ cái cách tốt nhất mà mọi người có thể làm điều đầu tiên đó là hãy cố gắng set up cho mình một cái goal, một cái mục tiêu để cho tất cả mọi người trong đội nhóm cùng có một cái đích đến để cùng đi với nhau. No. So you have prepared before the event what you're going to do with your team.
Điều đó có nghĩa là các bạn cần phải prepare, cần phải chuẩn bị những cái mà các bạn sẽ làm, sẽ đi cùng với nhau trong cả một cái chặng đường sẽ là cái gì rất là quan trọng với cái việc đó là mình phải có một cái mục tiêu cụ thể. Remember, we have the tickets already live for the next event in the back office, and it's everything we release at events is on a first come first served basis. Và như thường lệ thì chúng tôi sẽ có các cái phần vé cho cái chương trình live sự kiện tiếp theo. Và tôi cũng nhấn mạnh đó là first come first serve. Ai đến đầu tiên thì sẽ nhanh tay có được những chiếc vé đầu tiên cho chương trình sắp tới. Ok, và bây giờ chúng ta cùng đến với hai nhân tố và sẽ nói về tạp chí. Như thường lệ thì sân khấu của Crowd One luôn là một trong những sân khấu vô cùng hoành tráng và lung linh. Rất khó để làm trong thời kỳ Covid như thế này và làm một sự kiện không có khán giả phía dưới và 100% là khán giả online. Kính thưa quý vị. I also get to work very closely with the management to get you the inside scoop of what is happening in the company, such as product launches and promotions. Crowd Magazine is something we came up with Tôi as a làm way to việc keep rất là our gần members gũi với informed. ban quản lý để có It's an thể rõ additional hơn về resource các for you cái to sản promote phẩm us dịch as vụ. a company, but also you as a leader within our network. The last 18 pages are dedicated to our top producers. So if you want to work hard, you might find your name there. The magazine always coincides with our events. Cô có nhấn mạnh đó là nếu như bạn làm việc chăm chỉ thì bạn có thể một ngày nào đó sẽ xuất hiện trên tạp chí của chúng tôi. Xin nói ý cho tất cả một số anh chị em như người mà chưa biết đến tạp chí của Crowd One. Tạp chí Crowd One là một cuốn tạp chí mà thể hiện tất cả những thông tin, update tất cả những luồng thông tin từ cũ tới mới hàng tuần, hàng tháng dành cho hệ sinh thái kiếm tiền trên nền tảng Crowd One. Chúng ta có được tất cả những thông tin đó trong một cuốn tạp chí từ những người làm lãnh đạo của hệ thống Crowd One đến cho những người đang xây hệ thống như tất cả chúng ta. Chúng ta đều có thể có được tất cả những thông tin như thế trên một cuốn tạp chí như vậy. Điều đó thể hiện một điều rất là chuyên nghiệp khi mà chúng ta có tạp chí để viết về hệ thống, về nền tảng kinh doanh của mình. Thì điều đó minh chứng cho tất cả những người đang ở trong hệ thống rằng chúng ta là những người có thông tin, nắm bắt được thông tin, xác thực được thông tin. Thank you, Amanda, for sharing this with us. Now we've come to a segment that I know all of you will find very, very thrilling. Indeed. Let's welcome to stage our founder, Jonas Erik Werner. Rồi, và bây giờ thì chúng ta cùng sẽ chào đón xuất hiện của người sáng lập, founder, người sáng lập ra Crowd One. Hơn một năm trước, ông đã đưa một cái nền tảng kinh doanh, một nền tảng kiếm tiền Crowd One xuất hiện trên thế giới này. Và sau hơn một năm đã có 11 triệu người. Một con người đã mang đến một điều kỳ diệu cho thế giới. Mỗi thời kỳ đều có một người làm thay đổi cái địa cầu này. Nhưng ngày hôm nay ở thời buổi Covid này, đó chính là Jonas Werner. My name is Jonas Erik Werner and I am one of the founders of Crowd One. 1.5 years when we started this company, none of us couldn't even imagine. Trong vòng 1 năm rưỡi, tôi bắt đầu xây dựng cái hệ thống này. Today we are 11 million members and very soon 12. Tôi cũng chưa bao giờ tưởng tượng đến con số sẽ có 11 triệu thành viên của Crowd One. Một con số thực sự quá ấn tượng trong vòng một cái thời gian. Đây là kỷ lục. Crowd One liên tục lập ra những kỷ lục về con số. Tất cả mọi người đã có một cái năm rất là làm việc chăm chỉ với nhau. I know that a lot of you have been waiting for a long time on things that I will talk about right now. Và tôi biết là các bạn đã chờ được một cái khoảng thời gian rất là lâu cho những cái thứ mà tôi sẽ sắp nói bây giờ đây. And even January, February, March and so on, 2021, we will deliver
Và trong vòng những cái năm tới đây, cho dù là 2020, 2021 hay là 2022 thì chúng tôi sẽ cố gắng để mang đến các cái sản phẩm, các cái dịch vụ tuyệt vời hơn nữa đối với người dùng của Crowd One. So first, we wanted to launch something called Epic Lotto 6 months ago. But as you know, something happened in the world, so we had to wait. Because we wanted all members 6 tháng around the trước world thì chúng to have tôi the đã nghĩ absolutely đến best về Epic Lotto. opportunity Thế nhưng bởi vì những be cái sự thay đổi able của to thế build giới cho nên là a chúng global tôi vẫn business tiếp tục để with chờ đợi this nó. probably one of the strongest online products ever. Và đó chắc chắn là một cái sản So phẩm please, let online me mà introduce mạnh nhất từ trước đến Epic giờ. Lotto. Có tên gọi là Epic Lotto và hãy cùng chờ xem ngài sẽ mang đến các cái thông tin hữu ích gì. Rất hồi hộp các bạn. Are you ready for something epic? Ok, Epic Lotto chính là một trong những chương trình xổ số toàn cầu, chứ không phải chúng ta chỉ còn chơi xổ số ở trong nước, ở châu Âu nữa. Ở châu Âu và ở Mỹ thì hiện tại đang có hai cái chương trình xổ số và lô tô lớn nhất trên toàn thế giới. Nhưng bây giờ Epic Lotto của Crowd One là một trong những chương trình xổ số toàn cầu. Chính vì thế chúng ta đang chờ đợi điều này vào ngày 19 tháng 12 năm 2020. Tuyệt vời. Epic Lotto will be available for people all around the world and is the absolutely perfect global product. You don't need a lot of knowledge. Most people Và mặc dù là ngày ra mắt của cái sản phẩm này chưa đến, thế nhưng mà người sáng lập của tổ chức Crowd One đã nhấn mạnh đây là một cái sản phẩm tuyệt vời nhất. Và ngay cả bản thân Cindy cũng đang cảm thấy rất là nóng lòng để chờ đón cái sản phẩm mới này. And it will be a global launch and we will have it in all languages. Và điều đặc biệt đó là cái sản phẩm này thì sẽ được ra mắt với tất cả mọi người bằng tất cả các cái ngôn ngữ trên thế giới. Điều đó có thể cho thấy được cái sự tiếp cận toàn cầu mà Crowd One mong muốn mang đến cho tất cả mọi người trên toàn thế giới. Để chúng ta không có một cái sự khác biệt khác lớn quá nhiều về ngôn ngữ. That is one of the big reasons that me and my colleagues started this company a couple of years ago. And that's Mixter. And I have been waiting for Mixter, as all of you have. Và cái sản phẩm thứ hai mà ông giới thiệu đó là về Mixter. Not only powerful and not only a great online product, it's probably the best product ever. Because billions of people, và ông nhấn mạnh đó không chỉ là một cái sản phẩm trực tuyến mà còn là một cái best product ever, một cái sản phẩm tốt nhất chưa từng có từ trước đến giờ. Nói thêm về Mr. cho tất cả những ai chưa từng biết đến, đó chính là một công ty về nền tảng game online và game thế hệ mới. Với tất cả chúng ta, không ai là không có ý định chơi game nếu như chúng ta cầm một chiếc phone trên tay. Chính vì thế Mixer là một nền tảng để tất cả những cái game có thể hình thành từ trên đó và có thể được phát triển thêm. Rất nhiều thể loại game ở thời buổi hiện tại nằm trên Mixer và đó chính là đối tác của Crowd One. Và sản phẩm này thì sẽ được ra mắt mọi người sớm hơn. Vào ngày 14 tháng 11. And it will have everything that you can ask for in mobile gaming. But mặc dù chỉ là một cái hệ thống everything about this product, so I would like to bring up Mr. Mixter himself, my old friend Mr. Sveitikoron. Chính xác như vậy. Chúng ta đã từng thấy rằng Facebook đã từng là một thế giới thu nhỏ, Amazon đã từng là một thế giới bán hàng thu nhỏ. Còn bây giờ thì Crowd One chính là một thế giới để chúng ta kiếm tiền trên nền tảng online một cách dễ dàng hơn, thông minh hơn và tối ưu hóa thu nhập hơn. Trên màn hình không biết là ông nào đang đứng với Jonas Werner, đang đứng cạnh Founder ở đây. Lúc này lo bình luận quá, quên mất tên rồi các bạn, quên mất để ý ông này tên là gì. There's fine tuning and there are some
marketing materials left, but we are ready to go. Một lần nữa xin được chào đón tất cả anh chị em trên các kênh trực tiếp từ Twitter, YouTube. Các bạn đang xem buổi tường thuật của chúng tôi từ Birmingham, Vương quốc Anh. Và nếu như các bạn tiện thì hãy cứ like và share đường link trên YouTube dành cho tất cả đội nhóm của các bạn, dành cho tất cả những ai đam mê kiếm tiền online nha các bạn ơi. Chương trình ngày hôm nay được bình luận bởi MC Nguyên Dương và MC Cindy. So, what makes Mixter so different from, because I telling people that it will be the greatest product. So có lẽ đây đang là đại diện của Mixter. The competitors are competing with great prestanda, high resolution, best graphics, with extraordinary graphics, and that needs high speed internet connection. We will of course have those games too, but more important is to have these highly addictive games that people play every day. You can play on the bus, you can play in the waiting room. That's where the market is, and we will be a market leader in both sections. Yeah, because I know that I saw some numbers that more than 5 billion people around the globe are doing this every week. So I think if somebody told me like 20 years ago when I started with this industry that I would have the chance to work with a cool product like this, I wouldn't believe them. So this is actually groundbreaking, right? To do this, yeah, a question that I think that most people also wonder is, will this be available for all people? Chúng ta cần phải biết được rằng Mixter chính là một đối tác lớn của Crowd1 và hiện tại chính là một đơn vị kết hợp cùng với Crowd1 để phát triển thêm nền tảng chơi game trên online. Và chúng ta có thể thấy cái câu hỏi mà every time we launch something, and we have launched stuff already, we break all the records, and I'm sure that when do we have any numbers in mind? I'm sure that we will have at least 15 million Mixter customers within the first week. What do you think? I think so, because this is a totally new product. The competitors do their thing, but it's not new. When we come, we got the new thing. It's totally brand new on the market. That's cool. And do you know one thing, Sverker? We have one thing in this company that we always do. We're breaking records. And there's not a chance that we will stop breaking records in 2020 and 2021. So, yeah, let's break some records in November with Mixter. Thank you very much. Chúng tôi luôn luôn có đó là chúng tôi đó có thể là phá vỡ các kỷ lục của mình. Và bây giờ sẽ xem đó là trong chương trình ngày hôm nay thì sẽ có các cái phá vỡ kỷ lục nào sẽ được. Now I would like to welcome back on stage one of our favorite speakers and motivators. He's written many books on the specific subject he will lecture on today, your mental attitude. So please welcome up on stage Peter Jakobsson. Peter Jakobsson sẽ quay trở lại với sân khấu và thổi cho chúng ta một cái hồn vào khả năng kinh doanh trên nền tảng online. Sunday School with Peter Jakobsson, một trong những diễn giả nổi tiếng nhất trên thế giới, một trong những the best, một trong những con người tuyệt vời mà tôi đã từng chứng kiến với những phát ngôn của ông, với những điều ông đã làm. Ngày hôm nay thì ông đang kết hợp cùng với Crowd1 để xây dựng cho tất cả chúng ta một nền tảng kiếm tiền trên online. Around the world. Hello Africa, Asia, Southeast Asia. Như thường lệ thì ông vẫn chào đón từ châu Phi, châu Mỹ, châu Âu và đặc biệt là châu Á, với những nước còn nghèo, với những nước chưa phát triển và những con người chưa thực sự có được một cái nhu cầu kinh tế cao, mưu cầu kinh tế cao. Ông ngày hôm nay vẫn say hello toàn thế giới như những sự kiện trước và vẫn thổi hồn cho tất cả chúng ta. Attitude. And I know some people out there say, well, I've heard that, you know, I know about attitude, so this training is for you, because that's not a good attitude. So, why is attitude so important? Well, câu hỏi mà ông đặt ra đó là why attitude is so important? Tại sao thái độ là quan trọng?
when you enter a room, it's your attitude. And people buy you more than they buy your product. Khi các bạn bước vào một cái căn phòng thì cái điều quan trọng đó là cái thái độ của các bạn. Họ có mua cái sản phẩm của các bạn hay không chính là phụ thuộc rất là nhiều vào thái độ của các bạn. And we can change, we are not born in a certain way, so we can change. Đúng vậy. Và ông nhắc đến cái vấn đề đó là điều này chúng ta có thể thay đổi được. Thái độ chưa tốt thì chúng ta có thể thay đổi để có thể khiến cho nó tốt hơn. Tại vì nó không phải là một cái certain thing, một cái điều nhất định. Và ông có nhấn mạnh đó là you can change your life by changing your attitude. Câu này có nghĩa là các bạn có thể thay đổi được cuộc sống của mình bằng cái việc là các bạn thay đổi thái độ sống của mình. Trong hệ thống của Nguyên Dương thì Nguyên Dương nhận thấy rằng nếu như ai đang làm việc với một thái độ tích cực, làm việc với một thái độ tốt thì chúng ta vẫn sẽ có được một kết quả mỹ mãn hơn, một kết quả nó thành công hơn rất là nhiều so với những người đang làm việc và kiếm tiền trên nền tảng crowd one một cách hời hợt, thì họ vẫn luôn kêu gào rằng khó khăn, kêu gào rằng vất vả. Và chúng ta ngày hôm nay đều đã thấy Peter Jacobson nói một điều rất là đúng, đó chính là phụ thuộc vào thái độ của chúng ta để tạo ra thành công sớm hay muộn. So, if you look at attitude as a funny thing, let's say you're rolled in on an operation table and you don't want to have that surgeon to have a bad attitude, but when you ask him, it's like, okay, doctors, everything's going to be all right. Well, I don't know. We'll see. That's not what we want to hear. You want to hear, yes, it will be all right. I will do it. I will take care of this. Và bác sĩ nói lại một cách rất là hời hợt, đó là will be okay, something like that. Right? Thì các bạn có thể thấy là cái thái độ nó quyết định rất là lớn đến cái sự cảm nhận của những cái người xung quanh dành cho bạn. The way you think will automatically transfer in your feelings. Cái cách mà các bạn nghĩ thì nó sẽ dẫn đến cái cách mà các bạn làm. Và khi mà các bạn nghĩ sai, có những cách nghĩ sai, thì các bạn sẽ có những cái cảm nhận nó chưa đúng. I think it was Victor Borge, the Danish famous piano player or entertainer. He said, the shortest way in between two people are a smile. Và tôi có biết một cái nghệ sĩ đánh đàn piano và ngài có nói với tôi một câu, đó là cái sự khác biệt giữa hai cái con người đó là về cái cách mà các bạn cười, các bạn thể hiện cái nụ cười đối với người đối diện. Đó chính là cái vấn đề mà chúng ta cần phải bận tâm. Và cũng là cái first key factor, cái chìa khóa đầu tiên ông nhấn mạnh, đó chính là cái attitude của chúng ta. Và cái điều thứ hai mà ngài có đề cập đó chính là cái sự tin tưởng, cái niềm tin của chúng ta. Đó chính là các bạn cần phải có cái sự tin tưởng vào chính bản thân mình. Và nếu như những cái bạn nào vẫn đang có những cái nghi ngờ về crowd one, vẫn đang có những cái thắc mắc rằng liệu đây có phải là một cái nền tảng kinh doanh thực hay không, hay chỉ là những cái con số ảo, thì các bạn có thể thấy xuyên suốt 4 chương trình livestream của crowd one mà kênh YouTube crowd one UK do anh Nguyên Dương thực hiện, để có thể thấy được các cái con số mang cái tính xác thực. Và không thể nào có một cái hệ thống ảo bằng những cái chương trình quy mô hoành tráng như thế này được. Cho nên là nếu như cái bạn nào vẫn còn đang nghi ngờ, vẫn còn đang băn khoăn là không biết liệu có nên tham gia vào crowd one hay không, thì các bạn có thể tiếp tục theo dõi cái chương trình livestream hoặc có thể leave your comments để lại bình luận của bạn ở dưới, đặt bất kỳ câu hỏi nào. Anh Nguyên Dương sẽ dành cái thời gian để giải đáp cho các bạn về crowd one, về cách thức hoạt động, cách thức tham gia đội nhóm và nhiệm vụ của mỗi người sẽ là như thế nào. You have people around you that are interested in your success, that will help you.
Các bạn bên cạnh đó, bên cạnh cái sự tin tưởng vào bản thân mình thì các bạn cũng cần phải có những người xung quanh, những cái người mà tin tưởng vào bạn, tin tưởng vào cái sự lãnh đạo của bạn. Và cái yếu tố thứ ba mà Ngài nhấn mạnh đó là về cái sự commitment. If you look it up in a dictionary, it says decision with no return. Và nếu như các bạn nhìn vào cái quyển từ điển thì các bạn có thấy một cái câu đó là decisions is not return. Các cái quyết định thì nó sẽ không quay lại, tức là cái gì mình quyết định rồi the committed people who will succeed. It's not like, when you get married, you walk up the aisle and, the priest are there and he has tức là cái yếu tố thứ ba mà Ngài nhấn mạnh ở đây đó là gì? Cái từ commitment có nghĩa là cái sự ràng buộc. Maybe. No! You got to be committed. Yes, I will. So when someone asks you, are you going to be president in this company? You can't go like, I hope so. Maybe. Ngài rất là hài hước đúng không ạ? Ngài nói về các cái yếu tố nhưng mà với một cái tinh thần rất là hài hước. Ví dụ một cái người nào đó hoặc các bạn có muốn trở thành một president ở trong cái hệ thống của chúng tôi hay không? Các bạn chỉ phải nói đơn giản lại là I hope so, đúng không? Thì cái điều đó đã thể hiện một cái sự đó là mình không tin tưởng vào bản thân mình được. Components. So when you have great attitude, the thing is, it will affect your belief system. Khi mà các bạn có một cái thái độ tốt thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái niềm tin của các bạn. Some scientists said that, you open up some channels to the brain, so you give the brain more oxygen when you smile. I have no idea, but I know it works because I've tried it. You can try it too. So attitude will change your belief system. If you go into belief system and you start believing in the company, the products, or yourself, that will affect your commitment. Và khi mà các bạn tin tưởng vào bản thân mình, tin tưởng vào những cái người đi cùng mình, và tin tưởng vào các cái sản phẩm dịch vụ mà bạn đang cố gắng để chia sẻ với tất cả mọi người thì nó sẽ đi đến một cái sự gọi là commitment, sự ràng buộc. Những cái yếu tố này nó có một cái mối liên quan mật thiết đối với nhau. That's the way you're going to do business, and that's the way we do business here. Và đó cũng là cái cách mà chúng tôi kinh doanh. The best of your life is going to be the rest of your life, because you're not who you think you are who you think you are. Ông có nhấn mạnh đó là you are who you think you are, có nghĩa bạn là tất cả những cái gì mà bạn nghĩ. Cho nên là cái suy nghĩ nó ảnh hưởng rất là nhiều. Such an inspirational speech. Alice, wow, ông có nhấn mạnh thật sự đó là một cái phần nói, chia sẻ rất là mang nhiều cảm hứng. But first, Icona Pop. Rồi, và bây giờ là một màn giải trí như thường lệ. Như vậy là chúng ta vừa nghe Peter Jacobson, một trong những diễn giả nổi tiếng thế giới, một trong những người thầy đặc biệt mà Nguyên Dương đã tôn thờ để tạo ra điểm nhấn cho cuộc đời mình. Thì ngày hôm nay Peter Jacobson cũng đã đứng trên sân khấu và thổi cho chúng ta một cái hồn trong cái cách làm việc. Ông đưa ra những nguyên lý, những chân lý của cuộc sống cũng như là của cái cách để chúng ta làm việc mỗi ngày. Đó chính là ngay kể từ cái thái độ, chính là cái nguồn khởi đầu để chúng ta làm việc và trở nên thành công. Chúng ta đang xem một tiết mục biểu diễn văn nghệ. Khi mà cameraman đã quay máy một vòng thì chúng ta vẫn thấy rằng ở bên dưới vẫn không có khán giả. Thời buổi này, ở thời điểm Covid như thế này, tạo ra được một sân khấu, tạo ra được một chương trình live như thế này, bên dưới không có khán giả là một điều vô cùng khó. Nhưng Crowd One đã làm một sự kiện nó đặc biệt nhất so với những sự kiện đặc biệt, kính thưa quý vị. Khán giả bên dưới không có, nhưng khán giả toàn cầu thì rất nhiều.
Pop, thank you so much for having us here. We're very excited. Hope you're having a good time. 'Cause so are we. Chúng ta đang xem một tiết mục giải trí vô cùng đặc sắc. Chúng ta thấy sân khấu rất là đẹp phải không quý vị? Tôi là một người làm nghệ thuật. Bản thân tôi là một người làm nghệ thuật, chứng kiến và học hỏi từ rất nhiều sân khấu khác nhau trên toàn thế giới. Nhưng tôi vẫn thực sự ái mộ cái cách xây dựng sân khấu của Crowd One trong những sự kiện vừa qua. Rất là tuyệt vời. Thank you to the amazing and cool international success duo Icona Pop. And also thank you to all our viewers. We're noticing all your interactions from all over the world, and great to see that you're interacting by using the hashtag Crowd1Events with your selfies, so keep it going. Now it's time for the talk show section, and we're going to meet some of Crowd One's talented leaders to talk about their experience within network marketing. And with me today, I have Patrice and Isabelle Lubino and Mr. Jean-Michel, seasoned network marketers with president titles. And as my three guests are French-spoken, I'm going to do my best, emphasizing on best, Và bây giờ chúng to ta sẽ make cùng this chào short đón hai khách interview mời đặc in biệt French. mà cô So bear Sabine with sẽ me. có những cái Bienvenue. Bienvenue à Stockholm. chào đón Et, ba vị khách mời. Merci. J'ai dans ma poche 1 millier de bisous de Guadeloupéens rien que pour toi. Oh, mais ça... Merci, merci, merci. Très gentil. Et Và có thể họ đang chào nhau bằng một j'ai entendu ngôn que ngữ quê vous hương nào đấy của êtes mọi ici người. directement quand l'aéroport. Oui. Et vous, Isabelle? Rồi đến cái phần này thì tôi nhường sân khấu cho Pas de Linh. bagage, pas de tenue. Thực ra thì Crowd One luôn đưa ra những cái ẩn dụ mà chúng ta cần phải xem ở một góc cạnh khác, đó là góc cạnh của những người có tầm quan sát sâu xa hơn. Trên sân khấu thường thấy chúng ta vẫn thấy những cái người họ nói những cái thứ tiếng khác không phải là tiếng Anh. Họ đưa ra những người với nhiều màu da khác nhau lên sân khấu chứ không phải chỉ có màu da trắng. Chính vì thế chúng ta thấy được một điều rằng là Crowd One giống như mục tiêu ban đầu, xây dựng từ nền tảng ở châu Phi, xây dựng và giúp đỡ những nước còn nghèo, những đất nước chưa phát triển. Và Crowd One là một sự tập hợp của tất cả thế giới, không phân biệt màu da, sắc tộc và ngôn ngữ. J'ai rencontré Patrice et Isabelle, donc ça va faire maintenant 21 ans qu'on travaille ensemble. Et oui, bah, ça a été beaucoup d'épreuves, beaucoup d'obstacles. Họ có thể là đang nói một thứ tiếng nào đó xong rồi sẽ nhờ phiên dịch lại. Nhưng chúng ta hiểu một điều mà Crowd One luôn muốn rằng là dù bạn ở một đất nước nào, dù bạn đang dùng một thứ tiếng nào, hay dù bạn là ở vị trí nào trong xã hội, thì với Crowd One chúng ta có thể thu hẹp mọi khoảng cách về địa lý, bỏ qua mọi vị trí của xã hội để chúng ta cùng nhau kiếm tiền trên nền tảng này và xây dựng một thế giới trở nên cân bằng hơn, xây dựng một nền kinh tế dành cho những nước còn nghèo và những người đang còn khó khăn về kinh tế trở nên cân bằng hơn. À un moment où j'étais en train de me chercher, j'étais en train de vouloir autre chose. Họ đang nói bằng tiếng Pháp. J'ai pu voyager à travers le monde, rencontrer des cultures, vivre, observer, voir en fait que quelles que soient les populations, quels que soient les pays, quelle que soit la couleur, quelle que soit d'où on vient, toutes les personnes en fait sont égales, elles aspirent simplement à un mieux-être pour elles, pour leur famille. Et donc ce parcours-là, ben, c'est à l'image de ce que je vis aujourd'hui, c'est-à-dire il y a eu des hauts, des bas, il faut toujours réagir, toujours être réactif, toujours rebondir, toujours avoir le cerveau accroché à aller plus loin, plus haut, plus fort. Et le marketing de réseau, c'est une vie de challenge et c'est juste excitant comme métier, quoi. Et pour vous, Patrice? Moi, je suis ancien militaire de carrière et j'avais envie de faire autre chose, j'avais envie de découvrir le monde. Quand j'étais petit, quand on me demandait qu'est-ce que je voulais faire comme métier, je disais que je voulais être James Bond. Comme tous les garçons. Des belles voitures, des jolies femmes et de l'argent. Et je crois que le métier qui nous permet de pouvoir faire tout ça et de donner aux autres, c'est vraiment Cindy ước rằng là mình cũng có thể biết tiếng Pháp để có thể phiên dịch cho mọi người cái cuộc hội thoại vừa rồi. Thế mà chúng ta sẽ cùng chờ đón cho Sabine sẽ truyền lại lại bằng tiếng Anh. Cindy sau đó sẽ cố gắng phiên dịch cho mọi người để xem là liệu có điều gì thú vị để chúng ta nghe parce que không. vous travaillez tout le temps pareil. Ensemble. Oui, d'accord. En fait,
Một lần nữa thì xin cảm ơn tất cả những bạn đang join cùng với Cindy và anh Minh Dương trong buổi livestream ngày hôm nay. On se demande pas quand on marche, est-ce qu'il faut poser le talon ou la pointe des pieds, est-ce qu'on commence par la jambe droite ou la jambe gauche. Alors moi j'ai créé mon succès en changeant mes habitudes. Quand on va se coucher dans son lit, on se couche toujours au même côté, sur le même côté. C'est vrai. Eh bien, quand je pense, je mets dans ma tête mes rêves, mes objectifs, et je les répète toute la journée, dès que j'ai un moment, je les regarde, je les lis, je parle avec mes leaders, je leur parle de leurs objectifs, et c'est comme ça qu'en fait, on garde la motivation, en permettant à d'autres personnes, elles aussi, à atteindre leurs objectifs. Merci. Et vous, Isabelle? Souvent, les personnes, quand elles travaillent avec nous, la première chose qui arrive, c'est mais comment tu fais? Moi, je suis une femme, j'ai des enfants, etc., etc. J'ai beaucoup de femmes autour de moi qui ont toujours cette problématique de savoir comment est-ce qu'elles vont organiser leur temps. Et je pense qu'en fait, cette petite voix qu'on a à l'intérieur de nous, que ce soit une femme, homme, peu importe d'où on vient, on passe tous des épreuves, peu importe comment elles s'appellent l'épreuve, enfants en difficulté, peu importe. Je pense qu'à cette petite voix qu'on a à l'intérieur de nous, il faut arriver à la dompter. Et je pense que c'est la première discipline. Thay đổi rất nhiều cái cuộc sống của rất nhiều người đang ở một tình trạng nghèo, khó, kèm theo đó thì Crown làm cho rất nhiều đất nước từ cái cảnh nghèo có thể trở nên c'est pas toujours évident tuyệt vời hơn, có thể trở nên một đất nước khá hơn so với những nước phát triển khác. Chúng ta thử tưởng tượng xem, với một đất nước nghèo như Việt Nam chúng ta, nhưng mà bây giờ cứ mỗi tháng thì tiền lương trên toàn thế giới đổ về cho đất nước mình. Có thể nói rằng là dư chữ ước lượng được con số nhưng cũng rất là nhiều, nhưng dòng tiền đó từ toàn thế giới, chứ những dòng tiền đó không phải từ trong nước chúng ta. Et à partir du moment où on structure cette chose-là dans la tête, on peut y passer 2 heures par jour, mais être à 100% dans les 2 heures. On n'a pas besoin nécessairement de passer 24 heures. D'accord? Et ça, les personnes, elles doivent pouvoir arriver à l'assimiler. Le premier travail, c'est sur soi. C'est la première discipline. C'est un important message, très important. Et Jean-Michel? Alors, si moi je dois donner la journée type, faut comprendre qu'elle évolue au fil du développement du réseau. Lorsqu'on a démarré cette activité, notre journée type c'était des trên sân khấu bây giờ thì chúng ta vẫn đang thấy một cuộc đối thoại giữa cô MC Sabina với những người đã từng xây dựng hệ thống trên Crown như tất cả chúng ta. Theo Nguyên Dương thì cuộc hội thoại này bằng tiếng Pháp cho nên nó hơi dài, thực ra nó hơi dài. Nếu như mọi người đang xem Việt Shop thì chúng ta cũng có thể hiểu được bằng tiếng Việt, nhưng mà Việt Shop thì lại bị trễ rất là nhiều, có lẽ là trễ ít nhất phải là 10 phút so với đường truyền bằng tiếng Anh. Cũng chưa biết thế nào nhưng có vẻ họ khá là vui. Theo Nguyên Dương được biết thì tất cả các hệ thống ngôn ngữ khác đều bị chậm mất 10 phút về đường truyền. Chỉ có tiếng Anh là chúng ta có thể là được xem nó một cách chính giờ nhất mà thôi. Votre motivation au travail. Vous avez une stratégie? Avoir un cap. Avoir un cap. Un objectif. Tout droit. Nous, on veut être numéro 1 de cette compagnie. On sait qu'il y a des gens qui sont largement en avance, mais c'est pas un sprint, c'est une course d'endurance, un marathon. Ils peuvent y aller, nous on vient, avec nos méthodes, avec notre manière de travailler. On habite une petite île où il n'y a même pas 500 000 habitants. Donc nous, on n'est pas pressés, on arrive tranquillement et on sera ambassadeur et on va progresser, avoir tout le temps un cap. Ça c'est vrai, Isabelle? Et oui, comme Patrice vient de le dire, c'est ne jamais abandonner, être tout le temps persévérant, jamais abandonner. Les épreuves, on arrive, on les prend. Ça ne veut pas dire qu'on est à l'épreuve des épreuves. D'accord? On est comme tout le monde, on n'est pas plus différent que les autres. La seule chose, c'est que dans notre état d'esprit, c'est un genou à terre, jamais deux. Et quoi qu'il arrive, c'est on y va, on y va, on y va. Ce matin, on a eu pas mal de résistance. Il y a quelqu'un qui nous a dit qu'on ne prendra pas l'avion.
parce qu'on était notre avion des Antilles, on a fait 12 heures de vol. Quand on est arrivé à Roissy, c'était fermé. On nous a dit on passe pas. Il n'était pas question de pas passer. Donc on est passé. On nous a ouvert la Nếu như quý vị và các bạn chúng ta đã từng tham gia vào hệ thống nào mà có những người ở nước ngoài như Nguyên Dương thì hệ thống của Nguyên Dương có thể tập hợp đầy đủ tất cả những cái con người có mặt ở mọi quốc gia trên thế giới. Châu Âu có, châu Mỹ có, đất nước Mỹ có, châu Phi có, châu Á chúng ta lại càng nhiều, và đặc biệt nhiều nhất là châu Âu và châu Á với rất nhiều màu da sắc tộc khác nhau, nhưng chúng ta ở cùng một hệ thống. Và các bạn thử tưởng tượng xem điều tuyệt vời sẽ xảy ra khi mà người Việt chúng ta ở một hệ thống gọi là ở tuyến trên, và bên dưới đó là rất nhiều nước khác nhau của toàn thế giới. Và nó sẽ xảy sinh ra một vấn đề, đó chính là những dòng tiền trên toàn thế giới đều có khả năng đổ về cho Việt Nam chúng ta. Mỗi tháng đến ngày 15 chúng ta nhận lương đều cảm thấy rằng rất hồi hộp khi mà dòng tiền lại liên tục đổ về. Cứ mỗi 3 tháng một lần, dòng tiền chia cổ tức lại được đổ về cho Việt Nam. Chúng ta cảm nhận điều đó như là một sự thành công, như một thành công mà chúng ta đã tiếp cận được với Crowd One trong suốt thời gian vừa qua. Ít nhiều thì các bạn đã có thành quả. Điều quan trọng nhất là các bạn tiếp cận được với thái độ mà Peter Jacobson đã nói cho tất cả mọi người cùng nghe trong ít phút vừa rồi. Chúng ta làm việc với một thái độ tốt thì chúng ta sẽ có được một thành quả tốt. Nếu chúng ta làm việc với một thái độ tích cực, một hy vọng tích cực, thì cái kết quả tích cực cũng sẽ đến với chúng ta mà thôi. Bằng chứng là chúng ta đều nhìn vào những người dù tuyến trên hay tuyến dưới của chúng ta trong quá trình làm việc xây dựng hệ thống. Họ làm việc với một thái độ vô cùng nghiêm túc, và từ đó thì những người ở tuyến dưới của họ cũng sẽ có được những thái độ nghiêm túc như vậy. Kết quả sẽ hòa chung và tổng hợp lại. Tuyến trên hỗ trợ cho tuyến dưới cùng giúp đỡ cho tuyến trên. Như thế chúng ta sẽ có được một hệ thống rất lớn, một hệ thống mà tạo ra một nền tảng vững chắc. Chúng ta cùng thắng. Tôi nói đúng hơn là win to win. Chúng ta cùng thắng. Crowd One chính là thế. Je pense que vous l'aurez compris, depuis tout à l'heure je ne parle que de ça. Pour moi, phải nói rằng là đến bây giờ là sự kiện thứ tư mà chúng tôi đã tường thuật bằng tiếng Việt rồi. Thế nhưng mà chưa có một sự kiện nào mà một cuộc đối thoại ngoài ngôn ngữ tiếng Anh lại dài như thế này. Quả thật rằng là những người thịt nhiều và ít tóc, họ có rất nhiều năng lượng để trò chuyện cùng với nhau. Nhưng trò chuyện vẫn là thứ mà ở phương Tây người ta luôn dùng là tiêu chí đầu tiên để tạo nên mọi sự thành công. Trò chuyện, đối thoại để chúng ta hiểu nhau, trò chuyện, đối thoại để chúng ta chỉ dẫn và học hỏi nhau. Chúng ta cứ nghĩ rằng Crowd One chỉ phù hợp với những nước nghèo như ở châu Phi, châu Á hay những đất nước bị lạc quên ở châu Mỹ. Nhưng mà không, bây giờ thì châu Phi chỉ là nơi đi trước mà thôi. Châu Âu, tất cả mọi thứ đã được tập trung. Tất cả mọi thứ đều được đổ dồn về châu Âu bây giờ rồi. Trên bảng điện tử ở Back Office của mọi người chúng ta có thể theo dõi được 50 người kế cận 50 người trước đó login và mở account trên Crowd One, thì chúng ta đều thấy rằng ở châu Âu rất là nhiều. Ở Việt Nam chúng ta thì nhiều hơn vào thời điểm khuyến mại. Cứ có khuyến mại thì Việt Nam và Trung Quốc vô đối. Aujourd'hui, il y a 10, 20, 30, 100 raisons de pouvoir arrêter et abandonner le business. Il y a déjà plein de gens qui peut-être sont déjà dans cette phase de se dire « Ah, c'est difficile, la compagnie n'a pas fait ceci, la compagnie n'a pas fait cela, mon sponsor ne m'a pas aidé, mes filles elles ont abandonné. » Chúng ta cùng sẽ chờ đợi một thay đổi nào đó trong cái cuộc đối thoại ngày hôm nay.
Sau cuộc đối thoại này có lẽ là một buổi vinh danh những người đã xây dựng hệ thống và có một network tốt nhất trong suốt thời gian vừa qua. Và điều quan trọng nhất tôi chờ là những giải thưởng. Giải thưởng trong ngày hôm nay. Chúng ta có vé, chúng ta sẽ có giải thưởng. Chúng ta vào đây và chúng ta đều có khả năng, những người mở account đều có khả năng là nhận giải thưởng trong ngày hôm nay. Let's check in with our talented graffiti painter Adam and see what he's come up with. Chúng ta cùng chờ đợi xem điều gì diễn ra nha. It's always important to learn and get inspired by other people, by other leaders, mentors, or just individuals who paved the way. And that's why having this talk show here today is such a great opportunity for us to listen into and learn from leaders from Crowd One. And with me here now, I have four directors from Crowd One. I have Sanya, Slovakia, and then I have Lotta from Sweden, and Udo. I mean, you've been in so many parts of the world, but you're coming in from Dubai, actually. Dubai, from Dubai. And then, of course, Thomas, you came in from Poland. Great to have you with us. Bốn người này với một cái chức vụ lên tới director. Một người kiểu Dubai. Thấy ông áo đen, ông áo xanh là ở Dubai, ông áo đen là ở Hà Lan, Holland. That's really important. And one thing I realized, you need to be consistent, because if you don't do that, you cannot expect that from your team. So what I'm doing every day webinars, of course, and I have a strong contact with my team. And also, it's very important to be on the trainings, basically to be on, I participate in every leadership call, I make sure that I have all the updates about the company, and also listen leaders, top leaders, how they are doing the presentation, so that I can improve my knowledge and skills and do it better. Thank you. And Lotta? Yes, I agree with Sanya about everything, and it's also very important, no matter if you are a top leader, if you are a new member, that you always are teachable, because we always have things to learn, and we have a very good system in our company thì họ phát triển rất là nhanh. Trước đó thì Việt Nam chúng ta cũng thuộc gọi là hàng top về tất cả các giải thưởng. Nhưng mà cái danh hiệu, thế nhưng mà khi mà vào tới Trung Quốc rồi và sắp tới có thể là Ấn Độ nữa thì họ sẽ rất là mạnh. Điều đó đòi hỏi chúng ta phải luôn luôn làm việc, luôn luôn có những cái cách làm việc, không chỉ nó đơn thuần mà nó phải có cái sự sáng tạo cũng như là sự kết nối tinh thần của đội nhóm để chúng ta có thể boost được tinh thần, được cái hiệu quả, năng suất làm việc của nhau lên. Chính vì thế, power là một điều vô cùng quan trọng. And when you're willing to pay this price for, you have no limits in the business. And this is what I like on network marketing, because everyone is equal. Or like we see here, we have people around the globe coming in, and everyone has the same opportunity. Show me a different business in this world where everyone, doesn't matter if a team comes from Bangladesh, if people comes from Poland, from Russia, from Hungary, wherever people coming from, in network marketing, and especially here with Crowd One, everyone has the same opportunity. You just need to be willing to pay the price for, and then you can reach rất là nhiều quốc gia khác nhau trên toàn thế giới, thế nhưng mà chúng tôi luôn đảm bảo đó là chúng tôi sẽ treat họ, sẽ đối xử với họ trên một cái sự công bằng nhất có thể. First of all, I think be yourself. Every one of us are different, so we don't need to fake it to make it. Be yourself. Ông nhấn mạnh đó là we are different. We don't need to fake it to make it. If you master one skill, at the same time, I think you need to be a student in another one, and never give up.
Never give up. And speaking of never giving up, I mean, you've all sort of really worked hard and hopefully also, had leisure and pleasure and love and joy as well, because life is not just about working, but of course if it's your passion, it's always easier. But what have sort of been challenges or there's moments when crisis or, I don't know, anything that has sort of come in your way, because it's always also inspirational to see, how did you handle it? And just briefly, When I started Crowd1, my country was in a lockdown because of coronavirus. Đặc biệt là khi các bạn làm với một thái độ tích cực thì đồng tiền sẽ đến thường xuyên hơn. Và khi mà đồng tiền đến thường xuyên hơn thì nó sẽ tạo ra một sự quyến rũ. Chúng ta rất khó để rời xa được sự quyến rũ của đồng tiền khi chúng ta bắt đầu với nền tảng Crowd1. When I start working, and I said, the only way I can do that if I'm very well organized. So what I had exactly knew how much time I have to spend time with kids, to go outside, to cook, and exactly how much time I have for the meetings. So it was, that's why when I started that business, I said, this is the perfect slogan, impossible is nothing. So I was happy that time, yes, I reached Director 1 and 8 weeks, nhưng mà bà cũng đã từng có những cái điều băn khoăn của mình. Đó là tôi còn phải dành cái thời gian cho những cái đứa con của tôi, cho việc nấu like this question actually. When we started this business in the beginning of February, months later came the lockdown. So we had the same situation. Và cái điều quan trọng đó là chúng ta phải cố gắng để cân bằng giữa cái cuộc sống cá nhân và cái công việc của mình. If you have a tough moment, if you lose motivation, I think the best way to gain it again is to go out, meet people, meet new prospects, because from the new prospect, from the new member, you can really have those energy. This is a very good energy source. So that's how I các cái câu chuyện của họ, cái cách mà họ thành công thì chúng ta có thể follow họ, có thể theo dõi họ và có thể học tập từ họ. I think that challenges is what you grow from. Tôi nghĩ đây là điều là những cái chia sẻ mà của những cái con người đã có rất là nhiều cái kinh nghiệm về cái việc mà cái cách họ đi lên để có thể có được cái thành công của mình. Tại vì chúng ta có thể thấy là chẳng có cái gì là tự nhiên cả, chẳng có ai là tự nhiên là thành công cả. Đó là một cái quá trình. When these challenges comes, đúng như vậy, và quý vị đang xem chương trình bình luận trực tiếp sự kiện Crowd1 tháng 9 từ thành phố Birmingham, Vương quốc Anh. Nếu như quý vị các bạn đang xem trên YouTube hay trên các kênh khác thì quý vị có thể dành cho chúng tôi một like hoặc là một đăng ký cũng như là một share để chúng tôi có thêm động lực hơn trải dài trong suốt 2 tiếng đồng hồ nữa, sẽ làm cho tất cả chúng ta có nhiều thông tin hơn, đặc biệt là nguồn cảm hứng để chúng ta làm việc sẽ được tốt hơn. Trong công việc chúng ta đi xây dựng hệ thống trên nền tảng Crowd1 thì chúng ta luôn nhận ra 2 điều mà cần phải có. Một là lòng biết ơn, 2 là nguồn cảm hứng. Khi chúng ta có 2 điều đó thì chúng ta sẽ phát triển ra được rất nhiều thứ nữa để xây dựng hệ thống của chúng ta ngày càng mạnh mẽ hơn. Chính vì thế các bạn hãy dành cho tôi một like nha, hoặc là bằng một comment thì nó cũng sẽ trở nên dễ dàng hơn và tạo một cái động lực, một cái sức mạnh để chúng ta làm việc vui vẻ hơn. Rất tiếc ngày hôm nay chương trình bị gián đoạn thời điểm đầu, nhưng mà bây giờ thì mọi người cũng đã bắt đầu quay trở lại rồi. Because I was doing everyday webinars, presentations, and I had a team in Bangladesh who were they were students, no experience with network marketing. Tôi làm việc với rất nhiều người của Bangladesh ở đất nước Vương quốc Anh như thế này. Hầu hết đối tác của tôi là người Bangladesh. Thế mà hôm nay mới nhìn được một cô gái người Bangladesh đẹp thế này. Thường thì gái Việt Nam chúng ta xinh và đẹp hơn rất nhiều các bạn. Ở Việt Nam thì nghĩ rằng bên ngoài phương Tây thì phương Tây nó sẽ đẹp, sẽ kiều diễm và thướt tha hơn. Nhưng không, so về độ kiêu và xinh xắn thì Việt Nam mới là số 1. It's a family, a million members. And I know time always flies, and I get so caught up in these interviews, I want to go on forever. But just a quick one. I'm also thinking, you all come from different business backgrounds. So what is it with Crowd1 that really makes it, unique? Is it the compensation system? Is it sense of community? Just a short sort of from each and one of you. What makes it unique? It's an incredible concept on a growing market. It's, of course, the strong management. I mean, let's be honest, what they did 10 million members in basically in 18 months time. That doesn't happen by accident. That happens because they know exactly what they're doing.
And also about the compensation plan, I have to say something what really makes me happy. It's not that only people on the top are earning, but people who just started, people who want to reach the top. And this is basically when you see a lot of this is something incredible, where a lot of network marketing companies want to reach that. But still, this is just the beginning, because the potential, what we can have 100 million, 500 million. So this is just the beginning of something incredible. That's why I say it's the perfect timing now. Sense your passion, I like it. Yeah, I love that. Yeah, the timing is a lot, a lot. I think that if Crowd One had been for maybe 5 years ago, it had not been the same. But the timing is one thing, but also the easiness with the business and the vision that the founder had to have an online marketing company that everyone can actually use, and it's for everyone, no matter pre-knowledge. And this is the easiness in it that I can see, that you have yourself, you are always your most important tool in any business. You have your mobile and you have internet, and then you can actually start a global business. Và bà cũng nhấn mạnh đó là nếu như mà Crowd One được sáng lập vào 5 năm về trước thì có thể là nó không có đạt được thành tựu tuyệt vời như bây giờ, bởi vì chúng ta có thể thấy là bây giờ bằng rất là nhiều cách tiếp cận, và đặc biệt là với cái sự phát triển của cái hệ thống mạng lưới online, cũng như là mọi người có thể tiếp cận với mobile phone một cách hiện đại hơn và có nhiều cái tính năng hơn. Ask him, he knows one application. Ask him, you know how this app makes money? He says yes or no. If he says no, say okay, build the customer here, have the industry here, connect industry and customer. So application makes some money. That's all what you do, right? You want to be a part of an application and the idea like this one. What do most of the people say? Yes, done. 2 minutes. Udo, that was 3 seconds. Ông nói có thể nói là về cái việc kinh doanh ở trên Crowd One nó chỉ mất 2 minutes, chỉ mất 2 phút thôi. Đó là các bạn giới thiệu sản phẩm, các bạn connect people, kết nối mọi người lại với nhau. Và các bạn recommend cái sản phẩm đấy để cho khách hàng, người ta có thể có được những cái thông tin cơ bản về cái sản phẩm để người ta có thể mua cái sản phẩm đó. Yeah, I love you too. So people, because you're joining people, you're not really joining companies. No. This company is prepared very well. Thank you so much for your time, and not least, thank you for your efforts and for also being such inspirational leaders. Tại sao ông ấy nói rằng là Crowd One là một công ty tuyệt vời nhất? Bởi chính chúng ta là những người làm việc trên nền tảng Crowd One. Mỗi chúng ta sở hữu một công ty riêng biệt của chính mình trên nền tảng Crowd One. Và chúng ta thấy rằng chúng ta chẳng phải trả lương. Chúng ta thấy rằng chúng ta chẳng phải quản lý nhân sự. Chúng ta thấy rằng chúng ta chẳng phải làm việc một cách vất vả gì, mà tất cả những thứ đó đều đã có hệ thống Crowd One giải quyết cho tất cả chúng ta. Và bây giờ Impactor Có nghĩa là những cái nhà ảnh hưởng. Nó giống như với cả influencer vậy. Hi everyone, my name is Celeste. And I'm Vidisha. We are here to highlight some of our members who have contributed astonishingly to the Và chúng tôi ở đây để có thể vinh danh các cái thành viên của Crowd One đã có những cái hoạt động tích cực và đạt được những cái thành quả trong thời gian vừa qua. Every week for the past years, they have been handing out hundreds of food. Hình như là đây là Việt Nam nha các bạn. Rất là tự hào khi mà nhìn thấy những cái dòng chữ Việt Nam, như là con người Việt Nam ở trên màn hình một cái chương trình livestream lớn như vậy. Họ đang nói về những cái điều tốt đẹp của cộng đồng Crowd One Việt Nam. Việt Nam chúng ta đã được vinh danh trên một sự kiện lớn nhất của toàn thế giới nha các bạn. With kindergartens and schools shutting down. For the unprivileged children, the impact has been even more severe, resulting in interrupted learning,
compromise daily nutrition, and leaving families in a growing economic struggle as many jobs are lost. The Crowd One team, the Thật tuyệt achievers, vời have khi been mà working những hình ảnh hard của trying to Việt help Nam give chúng these ta children access lại to được their nổi lên trên education. trường quốc To tế do this, với the achievers tính nhân decided văn to rất là donate cao. supplies, basic necessities to 9 different Đến schools. với School những ngôi supplies trường, like printers, đến với ink, những nơi paper, trẻ em face đang masks còn tồn and tại. soap were donated. Nó như là An một act điều of khó khăn kindness and giving đang back xảy to ra those who với need it the cuộc đời most is của always the rất right nhiều thing người. to do. Nhưng mà Yes. cộng đồng Crowd One And đang we mang would đến một also hình like ảnh, to một list some một trong những điều tốt đẹp inspiring như vậy. leaders in Và đặc biệt Cali đó lại là hình The ảnh item của xuất phát từ of Việt Tenerife Nam chúng ta nữa. They have done some tremendous work at the rehabilitation hospital that is now maintained with the funds that they have earned from Crowd One. Wow, these projects are really amazing. Indeed. Thank you everyone for contributing towards these projects. And please remember to use the hashtag #CrowdOneImpactor if you post in social media so we all can be Và cô MC inspired cũng nhấn together. mạnh đó là nếu như mọi người đăng bất cứ hình ảnh nào về cái việc ảnh hưởng, sự lan tỏa Truly tình yêu thương thì mọi inspiring người to hãy bình hear luận để about Crowd hashtag One đó là entrepreneurs Crowd One really và hashtag contributing and impact. creating impact and doing good in the world. And we're now going to meet 3 top leaders who are also doing good in the world. You might recognize them already, and they're Và here bây to giờ chúng ta share their lại cùng chào insights đón and số điện expertise. của And warm welcome, gentlemen, or những the người Unstoppables. đứng đầu They trong want công me việc to xây say dựng that hệ you are. thống You're the Crowd One Unstoppables. trên So toàn thế Björn giới. Arnstedt, Renze Delstra, and Gần như George là Van chương trình Wyk. nào cũng có xuất hiện của So các ông welcome, này. and I know you traveled 2 days Rất just ít tóc driving here. nhưng rất thông minh. Yeah, we're so excited. You know, we sold our bed anyway, so Why let's not? just drive up, and during driving you can trong 3 ông này train the thì team a little bit, pull some ông người questions. dựa And người Thụy Điển, prepare the ông này whole chính là người trip. Thụy Điển, So yeah, it was a great trip đã to được come gặp here. gỡ người Việt Nam chúng ta rất là nhiều và rất sort nhiều of thành viên của Việt Nam chúng ta đã từng chụp hình cùng ông này. Experience and knowledge within the industry, and you're also the top tier, you know, the top 3 leaders. So if we rewind back and just share with us what drew you into network marketing and this sort of spectrum of business. Björn, if I start with you. No, it's. I mean, the timing is perfect. That's where we are right now, and with a concept like Crowd One, it couldn't be better. And with all the knowledge that we achieved during the years, and following a concept, it's easy. So, and the power of easy and the system of easy, it's a great thing. Và ông cũng nhấn mạnh về cái chủ đề. Yeah, when I ông saw nhắc the lại vision cái of cụm từ Crowd của chủ đề One, ngày của chúng ta ngày hôm nay đó là the power of ease. it sparked a new life in me. Because I thought in this industry everything was already invented and matured and somehow saturated. So for me it was very refreshing. And to get to work with these fine 2 gentlemen as running mates, it's a blessing out of the sky. Yeah. Well, I was thinking we're living in an area where the people are realizing the need of having extra income, what they can create and realize from any part of the world pouring out. And then with the vision of Mr. Jonas here, Werner, it's a magic formula and it's the easy way to share it. It's perfect. And I'm also thinking, because Björn, you have quite extensive experience within network marketing for many years back. So what makes Crowd One unique? Why is this sort of the next tier of marketing? I think the uniqueness and the combination of the basics from the traditional networking, meeting the online affiliate marketing, một cái điều đặc biệt đó là một cái sự kết hợp giữa truyền thống và hiện đại, giữa cái cách làm việc truyền thống và cái cách làm việc trên hệ thống online trực tuyến. With the excitement and also what we've seen with Crowd One is that a lot of people start and they get a result fast, and that's important. Và một cái điều mà chúng ta có thể thấy đó là với với những ai người ta bắt đầu làm Crowd One thì người ta bắt đầu làm và người ta đều đạt được các cái thành tựu rất là đáng kể. And that's what is really something which I burn for, to see other people making success with the Crowd One and actually bringing networking and affiliate marketing together. Để có thể thấy nó cái sự lan tỏa đối với nhiều người hơn nữa, đó là thấy họ tham gia, thấy họ bắt đầu và nhìn thấy cái thành công của họ. So I'd like to sort of reverse that question and ask, during this journey, what
what were the challenges or something that surprised you that you didn't really expect stepping into this business? Was there anything like, whoa, it was much more about, you know, persevere, whatever it might be? It's interesting. Well, for us it was the magnitude of growth. The growth wave was so big. And you cannot educate everybody at the same time. And we're doing webinars all day long in like 4 different languages. Tất cả mọi người đều bất ngờ với sự phát triển của Crowd1 rất nhanh. Rất nhanh và tốc độ. Và chúng ta có thể nhớ lại đó là ngay cả nhà sáng lập của Crowd1 cũng nói là trong vòng 1 năm rưỡi thôi từ ngày sáng lập thì ông ấy cũng nhấn mạnh đó là I couldn't imagine. Tôi không thể tưởng tượng một con số đó là 11 triệu thành viên đã thực sự tham gia vào hệ thống này. Ngay cả nhà sáng lập cũng không nghĩ đến một cái con số nó tuyệt vời như vậy. Chính xác là như vậy. George, you have anything that sort of surprised challenges? Well, there was a lot of challenges because we are first the time schedule. We're working in all the areas of the world at 24/7. Xin chào Entertainment TVH. So you never sleep. Xin chào Hiền Nguyễn Thị. Các bạn có thể dành cho chúng tôi một like nha. Ngày hôm nay thì chúng ta đến với nhau khá là muộn. Chính vì thế chúng ta cần cho nhau một chút động lực. To know every single person what is in your downline and educate them by themselves. That means it's like little children, very premature. You have to let them go, and then you educate them fast so they can work by themselves. And that's the result what we are now seeing, and I'm really happy about that. It's going very well. Đúng như vậy. Điều quan trọng không phải là chúng ta có nhiều người vào với hệ thống mình hay không. Điều quan trọng của chúng ta là chúng ta phải đào tạo được cho tuyến dưới của mình một cách sâu xa, sâu sát. Và phải làm cho tuyến dưới của mình hiểu được Crowd1 là gì. Chỉ khi họ hiểu được thì khi đó hệ thống của mình mới thành công. Vì các bạn biết được rằng trong Crowd1 không cần nhiều, chỉ cần có 2 người ở 2 nhánh giỏi là được rồi. Đúng rồi, người ta gọi là ít mà chất. Đó chính là điều cơ bản của nhị phần, của binary, của matching và của toàn hệ thống Crowd1. Every morning you repeat it into yourself and you have a strong plan because it's easy to get into the working all the time mode. But if you have the balance and that you never forget that you have to live the life at the same time that you're enjoying and having a strategy. Phải nói rằng cuộc đời chúng ta quá nhiều những thứ bòng bong, rất nhiều những rối rắm và khó khăn trong cuộc đời, và chúng ta cần phải bắt đầu một ngày mới với nhiều hy vọng hơn, với nhiều năng lượng hơn. Chính vì thế mỗi buổi sáng là một thời khắc mà chúng ta cần phải tạo dựng cho nhau một niềm hy vọng. Hy vọng tích cực để chúng ta có một ngày mới thành công hơn, nhiều ý nghĩa hơn. Và nếu như những cái bạn đang xem ở đây, có bạn nào đang cảm thấy bế tắc với cuộc sống của mình, đang cảm thấy mỗi ngày thức dậy sao mà mệt mỏi quá, thì các bạn có thể thử tìm hiểu về Crowd1 và thử tham gia vào hệ thống của chúng tôi. Tại vì các bạn có thể thấy đó là Crowd1 luôn mang đến những cái điều bất ngờ, những cái điều mới mẻ. Sau mỗi cái chương trình và thậm chí là trước mỗi cái chương trình livestream thì chúng tôi là những cái người làm chương trình cũng không biết là cái chương trình đấy nó sẽ có những cái bất ngờ gì. Với Nguyên Dương thì Nguyên Dương khẳng định một điều rằng những ai mà đã từng làm Crowd1 với một thái độ tích cực thì mỗi buổi sáng của họ đều là một niềm vui vô cùng lớn. Bởi vì sáng ngủ dậy, tất cả chúng ta cầm điện thoại và trượt thông báo màn hình xuống đều thấy những cái thông báo là có tiền về, thì cứ mỗi sáng ngủ dậy mà thấy tiền về thì sao mà không vui cho được. Không thể buồn, cứ có tiền là không thể buồn, phải không các bạn? Và hơn thế nữa là mỗi sáng mình thức dậy mình có một cái điều gì đấy để mình hy vọng, đúng không? Mình có một cái điều hy vọng vào một cái tương lai, mình sẽ có cái sự thay đổi, sẽ có những cái sự one last thing, if you're going to give a golden nugget to our audience or to your members, a golden nugget, it can be a piece of advice, it can be, you know, something that you've never maybe expressed before that really helped you. I mean, something that's a bit more than okay, gaining resilience or strategy or you know, that golden nugget of advice directly from the mentors. I would go for set really target goals and set them higher than you can expect.
Because you can do a lot nhấn more mạnh than đó you là think các about. bạn cần phải set up một cái goal, một cái Yeah, I mục think a tiêu. lot of people should look in the mirror because a lot of people are talented and we meet unused talent all day long. So look in the mirror, and most people have skills they didn't use for a while. So yeah, just dig up your Nhấn mạnh skills, đó là nhìn vào take the gương và chúng ta opportunity, sẽ and then become a better tiếp person. xúc với rất là nhiều những cái con người tài năng. Ok, và nhìn vào gương thì chúng ta thấy một con ma. Share it with the world. Share it with your family, your friends, your frenemies, all over the world. And I'm gonna use one of the words what our CEO always say. That means never give up. Because I've learned it when I invited this gentleman the first time. I was calling, and then was the last call, and I won't stop it. And then he answered the phone, and it was the first message. Okay, Ông never nhấn mạnh về give cái yếu tố up. đó là never give up, không bao giờ từ bỏ. Ông cũng có kể lại một cái kỷ niệm rất là vui Never của give ông. up and Đó know là that khi mà ông gọi điện team cho một is cái so khách hàng, ông important as well, gọi điện right? rất là That liên is tục so nhưng mà họ không important. bắt Thank you máy. so much, and Thì thank đến you cái so cuộc much gọi for mà ông nghĩ being là the thôi inspiring gọi nốt leaders lần that này, you also không nghe are. nữa thôi thì họ lại bắt máy. Cho nên And điều quan trọng đó with là that, chúng ta my không bao giờ friends, từ bỏ. it's time for Kiên trì. entertainment, real entertainment. So get your dancing shoes on, Và sau những stand cái up, màn chia and sẻ let's rất là rock nhiều and từ roll đầu with chương the trình one đến and giờ only Mohombi với các and cái his sản phẩm, song các cái dịch vụ Hello. mới cũng như là các cái phần chia sẻ của những cái nhà truyền cảm hứng, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với mục giải trí của chương trình ngày hôm nay. Sao nghe nhạc quen nhỉ? I try to find you in all the fairy tales that I read. Ui, đẹp trai thế. I want that perfect kiss from that famous movie scene. If I could break the walls between my reality and my dream, every day I would wake up to see you smiling back at me. Chúng tôi dành vài phút để cho các bạn nghe nhạc và chúng tôi cùng uống nước nha. Và được bạn rất là nhiều. Chúng ta sẽ quay trở lại sân khấu với phần bình luận của chúng tôi sau ít phút nữa. Các bạn sự kênh nha. Tôi phải thực sự rất là ấn tượng với cái sự đầu tư các cái chương trình của Crown One về âm thanh và ánh sáng. Đối với một chương trình mỗi chương trình livestream thì lại có một cái sân khấu cùng với những hệ thống ánh sáng khác nhau cho các cái nghệ sĩ biểu diễn. Quá đẹp. Nó làm cho chúng ta cảm thấy là mặc dù chúng ta đã đi qua một cái năm không có diễn đàn dịch với đại dịch Covid-19, thế nhưng mà chúng ta cũng có nhiều khoảnh khắc để enjoy cái cuộc sống này. Chính xác là như vậy. Thực sự cho đến giờ phút này, nếu như Covid-19 mà tạm dừng và không quay trở lại nữa, chúng ta có được vaccine, thì tôi không thể tưởng tượng được rằng là Crown One cứ tổ chức sự kiện ở mỗi đất nước vào một tháng thì chuyện gì sẽ xảy ra, khán giả sẽ như thế nào. Với Việt Nam chúng ta thì có lẽ rằng luôn luôn kín chỗ. Việt Nam bây giờ rất đông rồi. Thực sự là em cảm thấy giống như cả em và anh là có một cái sự gọi là linh cảm kết nối. Điều mà Cindy định nói đó là Cindy cũng đang tưởng tượng trong đầu, ví dụ như là sau cái đại dịch Covid-19 này và Cindy và anh Nguyên Dương có cơ hội được tận hưởng cái chương trình trực tiếp ở Vương quốc Anh thì sẽ như thế nào. Quá tuyệt vời đúng không ạ? Chắc chắn nếu như không có Covid thì ngay bây giờ tổ chức bất kỳ đâu thì Dương cũng sẽ bay sang đó để mà xem chương trình trực tiếp này. Và thì rất là thiệt thòi cho một số người, tại vì là nếu như chương trình đó Nguyên Dương không thể ngồi trước màn hình và bình luận được nữa. Thế nhưng mà chắc chắn Dương sẽ livestream bằng điện thoại xịn sò của mình.
Mình rất thích cái logo của năm nay, của tháng này. Cảm thấy giống như kiểu nó là một cái dòng chảy, nó không có điểm dừng. Vừa đẹp nhưng vừa ý nghĩa. It's time for our very first or our latest ambassador, Mr. Anthony Chatelain. Và sẽ cùng chào đón đại sứ đầu tiên của chúng ta ngày hôm nay. Ambassador. Treatment. Awesome. Tuyệt vời quá. Feel good. Feel good. Thank God. Một cái cảm xúc rất tốt. First, I want to thank the founder Jonas because he's a marketing genius. Tôi muốn gửi lời cảm I've ơn never đến seen nhà anything sáng lập like Crown it. ông If you Jonas. could just pick his brain. Các bạn thử tưởng tượng đi, nếu như dịch không có thì người này chính là anh vụ của chúng ta các bạn, chứ không phải là ông này nữa. Ông này lên rồi, sẽ có một ngày chúng ta sẽ thấy rằng Mr. Vụ chúng ta đi từ trong cánh gà đi ra với màn hình điện tử được xẻ làm đôi, bước ra và với một câu hello tất cả mọi người trên toàn thế giới. Và có lẽ ngày đó chính là ngày tôi là người live stream trực tiếp các bạn ạ. You guys know that there's no better opportunity instead of working with nuclear engineering or working at NASA. But I want to tell you a little bit about my story today, so maybe I can inspire someone to aim a little higher, inspire someone to work a little bit harder, maybe to set a bigger goal. So I will tell the story. Always loved school, went to the United States to study, ended up at MIT, which is the toughest university in the whole world. At MIT, I studied nuclear engineering, really crazy. I was the best top of my class in order to get a scholarship, but I can tell you something. When I joined MIT, it was a wake-up call. It was a punch in the face. I went from up here to struggling for average. I have friends who will get the Nobel Prize one day. But guess what? This is what I want to tell you today. What I applied, what I learned in school that I applied to the business. Và ngày hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ với các bạn những cái mà tôi đã học được ở trong trường học và cái cách mà tôi áp dụng nó vào trong cái công việc kinh doanh hiện tại. Working day and night, just working to graduate. Working and day and night, ông nhấn mạnh một từ này đó là hãy cố gắng làm việc ngày đêm they không don't ngừng. finish. Isn't that amazing? They don't even graduate. Just like in our business, the people who start. Thực ra nếu ai mà làm việc trên nền tảng Crown One thì việc làm đêm chúng ta là rất bình thường. Với Nguyên Dương thì buổi sáng ngủ dậy, Nguyên Dương bắt đầu một công việc với bên Hàn Quốc, Nhật Bản. Nguyên Dương, bản thân Nguyên Dương ở châu Âu cho nên là ở Anh Quốc. Cho nên buổi sáng ngủ dậy thì làm việc với đất nước Hàn Quốc và Nhật Bản. Tới buổi trưa và chiều thì chúng ta có thể làm việc với bên Việt Nam, bởi vì đó thì là thời điểm thích hợp, và buổi tối thì lại làm việc với bên nước Mỹ. Chính vì thế cho nên là chúng ta sẽ hiểu được rằng là khi mà chúng ta cùng làm Crown One thì việc chúng ta làm với tất cả mọi người, mọi nơi trên toàn thế giới là một điều rất bình thường. I always say it's like you want to get in shape. You buy a gym card. It's not enough to just buy the gym card. You need the discipline to go and exercise, right? Các bạn cần phải có cái discipline, có nghĩa là các bạn cần phải có kỷ luật. All of that I learned, and if you apply that to the business, you will be unstoppable. Commitment. You know somebody else who talks about commitment? Nhiều cái từ này. Cái từ này có nghĩa là cái sự ràng buộc. Mình phải có các cái kỷ luật. He's my hero. He's the CEO of this company, Johan Stahl von Holstein. He talks about commitment. Điều đó có nghĩa là mình không thể làm thích thì làm, and search the internet, you will actually find a video where he says that he's committed 5 to 10 years to this company to take us all the way to the top. And guess what? He says, if I commit to you guys, if you promise to work hard and nếu never như các bạn hứa là các bạn sẽ cố gắng làm việc chăm chỉ, he will work hard for us. If we continue to work hard as well and never give up. And that's so cool, the word work hard, success.
Wow, a lot of people working hard and they get success. If you're online, I encourage you to listen to the testimonial from last year's cruise of Johan Stahl from Holstein, where he tells the story. I get inspired. I get goosebumps just talking about this. When he started from the bottom, I mean the bottom, he had trouble reading and writing, so he started from the bottom, almost like the maidroom on the floor, and he worked himself up. He worked 2 hours every day extra. When the other people left, he stayed at work those 2 hours extra because there was nobody in the company that was 2 hours smarter than him. Year after year after year, eventually he became the wingman, the right-hand man, the second in command of the most powerful business person in Sweden. That's pretty cool. He's our CEO. And guess what? He has created 3 unicorn companies. That's amazing. What's a unicorn company? It's $1 billion company. And guess what? He's committed that this would be his 4th. That keeps me up at night. If he's committed, I can do this. And I can tell you, the team with Johan and our founder Jonas, it's second to none. It's really, really the best dream team. Johan with business experience and Jonas with a marketing genius extraordinaire. I can tell you, nobody in the company Và works hiện as tại hard thì as chúng ta có thể these two thấy guys. là Crowd One And là that giống gives như là me đứng ở cái vị trí gọi là duy nhất Because guess vậy. what? Không có một cái bên cạnh tranh nào If you want to become excellent, Crowd One you cả. should do a little bit more than Nó what's đang required là of you. một cái hệ thống This is actually a mạng tip. lưới trực To tuyến become lớn nhất toàn cầu. do a little bit more, because most people, they do a little bit less than what's required. And this is pretty cool. I apply that to the business. Become a little bit better at inviting to meeting. Become a little bit better at presenting the business. Become a little bit better at listening to your prospect. Become a little bit better at leadership. That Ông đang makes nhấn you mạnh đó là excellent. mỗi thứ thì You chúng can ta have hãy cố success. gắng nó làm tốt hơn một I tí. think success is very, very important. It's like you need to develop a passion for success. Cái And I việc mà think mình we phát all triển được cái đam deserve mê của success mình, if we're willing to develop work được cái hard. passion của mình. I lost my hair. I was working hard. And you got to pay your Ông dues. có chiêu vui đó là And các the bạn có thể name of thấy this đấy, event, tôi làm việc chăm chỉ the đến power mức of mà tôi easy, không có I tóc can luôn, tell you, không còn tóc luôn. there's no simpler business in the world than our business. It's very, very, very simple. You don't need to go to school, university for 10 years. There's no Ông nhấn mạnh về cái hệ prerequisites to thống be kinh able to doanh đó do là this business. mà ông đang còn chia sẻ về You only Crowd need One a đây, đó là mobile các bạn phone, không phải đến trường, các internet. bạn không phải dành cái thời That's gian how we do 5 it. năm, 10 năm để But học, I can tell you, mà nó rất là đơn giản. it's easy if you learn these two things. Number one, you've heard me say it many times, hard work. Yes. Hard work, hard work, hard work. Hai cái điều mà các bạn Through cần phải học thôi. commitment and discipline, Điều thứ you nhất make a đó plan là hard and a work, goal. chăm chỉ. Then you can reach it. But listen here, number two, this one is very, very, very important. Rồi, và chúng ta If sẽ you can cùng lắng master nghe this cái điều thứ skill, hai mà you ông will nhấn go mạnh đó là gì? all the way to the top. Number two, if you can learn to not take it personal when people say no to you, you'll be outstanding. If you can learn not to be afraid of what people think Nếu about như you, các bạn you có can go thể to học the về top. cái cách Guess mà gọi why? là không sợ hãi cái You việc mà mọi sign người up in đánh the giá, business. nhìn nhận các bạn như thế You're nào. all excited. You go home, you talk to your brother, your sister, your mother, your father, your best friend, and guess what? Maybe he doesn't even tell you no. Maybe he says, no, you're crazy. Các bạn hãy No, tưởng you're tượng cái crazy. việc là Stealing các bạn your dream. chia sẻ một cái He's điều gì putting đấy you rất là down đang hào hứng, đúng because không you ạ? found Với this bố mẹ, với anh opportunity. chị em, với bạn And thân, that's thế nhưng mà crazy. họ What lại happens nói to là you? The mày bị reptile điên à? brain kicks in, and all of a sudden you Các start bạn phải tập doubting làm yourself. quen để bước qua những cái cảm xúc đấy và Maybe tin Fred was tưởng vào right. bản thân mình. I thought I Hai was cái điều. going to start this business. I was going to build an international Bản thân affiliate Nguyên all Dương around là the một world. người All of a chịu sudden you trận start rất doubting. nhiều ngay từ khi đưa Crowd One đến với cộng đồng và truyền thông ra lớn rộng ra bên ngoài cuộc sống của mình và bị đánh cho bầm dập tơi tả. Nhưng mà thực ra là Nguyên Dương cũng đã học được điều này, tức là bỏ qua sự vướng bận và bỏ qua đi những thứ làm cho cảm xúc của mình bị tụt và không có thể thăng hoa được nữa. Cindy là người chứng kiến cái điều đấy, chứng kiến từ những cái ngày đầu mà anh Nguyên Dương giới thiệu và chia sẻ về Crowd One đến với mọi người nhiều hơn. Lúc đấy thì Crowd One thực sự nó là một cái gì đấy nó rất là mới đối với tất cả mọi người. Mọi người chưa có nhiều cái thông tin về nó thì mọi người rất là kiểu gọi là bầm dập anh Dương luôn. Thế nhưng mà sau một cái khoảng thời gian thì chúng ta có thể thấy được các cái con số đúng không? Và các cái kết quả mà anh Nguyên Dương đạt được cũng như là về cái đội nhóm của anh.
how hard would you work? You see, I'm already working like all these are true. Because, point number one, nobody has ever failed in this business. People only các gave bạn có up. thể thấy là nobody fails in this People only gave business. up. Không ai là thất bại ở trong cái hệ thống kinh doanh này cả. Chúng ta thấy có một cái fact như vậy, một cái thực tế là như vậy. Meet somebody like me. Björn, Chính xác là George, thế. you saw these guys. Win to win. Đây là điều mà tôi luôn nói với hệ thống của mình. Chúng ta là những người chiến thắng. So just keep at it. Number two, 100 million members. I know that Điều thứ with or hai mà without các me, bạn có the thấy đó là company would reach 100 million 100 members, members. the way we're growing right now. And what's in the Hàng pipeline? triệu người đúng không ạ? Một Jonas con số and thực Johan, tế luôn. they have assembled an amazing, a six management team. They all complement each other. It's huge. So I know they're doing this with or without me, or without you. I just rather want to be on this journey. Number three, becoming a director, president, earning residual income. The residual income, if people understood, that's why we're working. Because this gives us a chance to work Cái hard điều a thứ couple of ba years có and thể get chứng paid minh over cho cái sự thành công của and Crowd One over đó là mọi and người over khi mà tham again. gia, sau đó là And mọi what người are trở we thành working director with? rồi là trở thành We working president, và đặc biệt là showing cái con số affiliate. income We have thu nhập we're building the mà các cái largest vị trí sales đấy mang lại cho organization họ. on earth. And guess what? We're not only working hard, we're working smart. Và chúng ta không chỉ có là làm việc chăm chỉ mà chúng ta cần phải làm việc thông minh. Không chỉ là work hard mà cần phải là work smart. Director, president and ambassador is that you help other people along the way. Và làm thế nào để chúng ta có thể là có những cái bước tiến trong cái sự lựa chọn này của mình, đó là bằng cách chúng ta cố gắng giúp đỡ càng nhiều người thì cái vị trí mà chúng ta mong muốn nó sẽ đến với gần hơn. It's not 10 years of school. It's not a 40-hour work week. You need to find two. And that could be a friend of a friend of a friend of a friend. So what if it takes you 2-3 years to become a president? It's fantastic. Các bạn hãy thử tưởng tượng đó là thay vì mất một cái khoảng thời gian là 10 năm rồi là 5 năm học trong trường học thì bây giờ các bạn chỉ cần là mất khoảng 2-3 năm thôi đã có thể đạt được cái vị trí gọi là president và thậm chí là ambassador, đại sứ của Crowd One luôn. Cái khoảng thời gian rất ngắn thế nhưng mà và bạn có thể tưởng tượng được rằng là với một mức thu nhập sau 1 đến 2 năm làm việc lên cấp president thì ít nhất chúng ta đã phải thu nhập được khoảng tầm cỡ là 300.000 euro. No, hơn 300.000 euro kèm theo đó với mức lương của chúng ta là 12.499 euro một tháng ở thời điểm hiện tại và rất nhiều thu nhập khác. Quá kinh khủng. You can do it. Let's do it together. Và tôi có thể làm được, các bạn cũng có thể làm được. Vậy thì sao chúng ta không làm cùng nhau đúng không ạ? Chính xác là như vậy. Bạn tưởng tượng xem, rất dễ dàng để chúng ta đạt đến con số 1 triệu euro chỉ sau 2 đến 3 năm mà thôi. Một con số không tưởng các bạn ạ. 2 đến 3 năm. Before we move on to hear our CEO speak about entrepreneurship and motivation, Adam has actually finished the painting in the studio next door. Tôi đánh giá là giọng nói rất là sexy. Một cái ngôn ngữ cơ thể cũng rất là uốn éo. Tôi thích logo tháng này quá các bạn. The Power of Easy. Hello, my name is logo rất là đẹp. Adam, also called Appear 37, and I'm a graffiti artist and a fine art artist. Today I made a 3.2 meter big canvas hãy cùng xem là for cái ý nghĩa của cái bức tranh này. Crowd technology, and I included some stuff that they want me to do, but I had free hands, so. Wow, this looks lovely. Let's take a look at what Adam has illustrated then. Here I see some social gaming. Gaming. That must be the mixter. Mixter, it is, yes. Now, welcome up on stage, Johan Stahl von Holstein. Và bây giờ sẽ cùng chào đón lại sân khấu của chúng ta ông Johan, CEO vĩ đại, một trong những người đã đưa Crowd One lên một tầm cao mới. Vẫn như thường lệ với một phong thái xuất hiện với một nụ cười hờ trên môi. Great to be back here again on stage talking to you all guys. What a great day, what an event, what amazing leaders we have.
Rất nhiều năng lượng mỗi lúc xuất hiện. Một con người vĩ đại luôn có những cái năng lượng vĩ đại các bạn. Tháng này có một sự khác biệt là ông bận quá đến mức chưa có lâu. We've started out with one package. We're going to add more and more into this so that you will learn how to sell, how to become entrepreneurs, Và bây how giờ to be chúng able ta to sẽ become cùng em leaders, giới thiệu về and a các cái gói number of giáo other dục, things that nâng will cấp các cái support gói you giáo and dục your trong hệ thống families Crown One. and in the environments where Để các you're bạn có thể present. học được cái cách đó là how to sell Education này, is what lifts how to nations. connect to your It customers lifts này, individuals, communities. cách để bán hàng, And we're going cách to để có thể emphasize tiếp on cận với this. các cái khách hàng tiềm năng. Companies in this industry traditionally they've sold you a Có thể starting thấy đó là package. cái It puts you education, up cái with sự a lot giáo of dục luôn là storage cái in nền your tảng trong garage. hệ thống You have Crown to One. add on more products every month, more and more costs, forcing you to work harder and harder. We started out with one educational package, and now we're going to add what second, a third, a fourth, a fifth, until Và you bây have giờ an chúng ta không educational chỉ có package một gói giáo that's dục going to nữa be mà like chúng a ta có university gói education, thứ that's hai, better, thứ ba, thứ tư, thứ faster, năm, rất là easier, nhiều more gói giáo dục khác accessible nhau. to everybody globally, wherever you are in the world. We are going to emphasize on these educational packages because they are so important of how we can grow you as individuals. Yes, For ông nhấn mạnh đó 25, là almost chúng 30 tôi muốn years, I've nhấn been a mạnh đến cái professional việc là nâng cấp working các cái gói giáo dục bởi vì chúng tôi thấy entrepreneurial companies, but đấy là working cái also cách in large để các bạn có thể tiếp corporations. cận I một have cách cụ thể hơn. lifted, inspired, and created leaders, and numerous amounts of them, lots of them. I have taken people who didn't think they had the knowledge or experience or the capabilities and made them leaders that have put their companies public, that have sold them for huge amounts of money, where they have created large companies, they've reached position as large corporations because I trusted in them. I gave them responsibility. I was there to cheer them on, to tap them in the backs, to come up with some advice, Ông cũng nhấn mạnh to về come các up cái and đối give tác them của knowledge Crown and One, đó experience, là to ông đặt rất là open nhiều up my cái niềm tin networks vào and họ. help people out. This is what your upline can do for you. What's beautiful in this company is how our leaders are collaborating, meeting at our reunions, talking, sharing information and knowledge, Và inspiring một each cái điều other đặc to biệt build đó là each các cái other's nhà lãnh networks đạo larger trong các and cái công larger. ty You có can thể find gọi là có inspiration các cái buổi and gặp help gỡ, chia from sẻ your đối với các upline, unions, but we will với also các học educate sinh, you sinh from viên the để platform có that thể we giúp họ supply you có with. nhiều cái cảm hứng So hơn not only will trong you, cái sự lựa even if chọn cái con you đường đi failed của at mình your sau first này. attempt, you gave up, it wasn't for you, it was too hard, too difficult, you weren't in the right position, whatever reason you will find for yourself, we will continuously improve our educational packages so you can come back, try again, give it another a chance. Và nếu như And các we bạn will thấy then là khi mà add các bạn on to the tham library gia of vào các cái products gói giáo dục, where các you'll cái gói đào define tạo, các bạn products sẽ that thấy will là be đôi easier, lúc các bạn better, thấy sao mà khó more quá, sao suitable mà for you, rất là for khó để chúng tôi có thể tiếp cận. neighbors, for your Thì chúng tôi knowledge vẫn and ở đây, các cái experience, for gói your giáo dục đấy vẫn communities. ở đây. They will Các be bạn vẫn có thể global, come back và regional, các bạn vẫn có thể local, try and again, we will thử give nó lại you một lần all the nữa. things that you need. We will add business intelligence so that we'll have specific, precise products that will be absolutely suited for you in your neighborhoods, which will give us the ability to build Tôi nghĩ nếu mà cái chặng đường này khi mà các bạn all là around một the world. mình, The khi mà gig các bạn mới bước economy vào cái is hệ going to thống be Crown One thì nó thực sự rất là exactly what khó. we'll be Cho nên một cái exploiting. điều đó là các bạn tìm Leveraging được một on cái all the người đã horrible things từng that the tham gia Crown One COVID-19 rồi. has created. Không, We phải need nói to chính be xác hơn là global, người but we đang need to tham be gia local. Crown We One need nhưng to mà đi cho các bạn. reach Thì các bạn có everybody, thể but học we hỏi need được to các keep cái a kinh nghiệm distance. thực tế We từ họ have thì the nó sẽ tool đơn giản và consistently dễ hiểu hơn. improved in our telephone. We have the library of products. It's thin today. It's going to become huge. We have the educational packages. It might not be what you've needed so far, but it will be there. This is going to take time. I am here for a long time. Và các bạn hãy nhớ rằng là cái việc học tập rồi là cái việc có thể tiếp cận đối với các cái gói giáo dục cũng như là cái việc đào tạo nó takes time, nó cần cái thời gian. Cho nên là các bạn cần phải có cái sự kiên nhẫn cũng như là học hỏi, tìm hiểu, không ngừng nghỉ để có thể có được các cái kiến thức nền tảng cơ bản nhất trước khi nó bước vào hệ thống của chúng tôi. And everybody going to raise their eyebrows. In 2021, we will make a big change. 2022, everybody's going to want to join. And we are going to make an impact. Và ông đang nói về cái sứ mệnh, về cái tầm nhìn của Crown One, đó là năm 2021 thì chúng tôi sẽ có big change to lớn nhất định, và sang đến năm 2022 thì là everybody wants to join. Tất cả mọi người sẽ đều muốn tham gia vào hệ thống của chúng tôi. Tức là ông phải có cái sứ mệnh tầm nhìn, nó không chỉ dừng lại con số là 11 triệu, 20 triệu người, mà thậm chí đến năm 2022 we will make a huge impact and difference. Not only in this industry,
Tôi vẫn cứ có một cái niềm tin vô cùng lớn rằng chỉ cần sau cái năm này kết thúc thôi, và sau khi Covid-19 dừng lại thôi, sự bùng nổ Crown One là không thể kiềm chế được. Bản chất nó đã mạnh hơn Facebook, Twitter, Amazon hay bất kỳ một mạng xã hội nào rất nhiều ngay từ khởi điểm khai mào rồi, khởi động rồi, cho đến thời điểm này rồi. Không có một mạng xã hội nào cán được cái mốc con số ở thời hiện tại 11 triệu người sau hơn 5 rưỡi, thì chỉ sau 1 năm nữa mà xem. And get them into the library, to build the educational packages so that we can inspire you and help you. And I will be there as I've been in companies before, 2 times building the largest incubator in Europe. I will be there to lift you up, tap you on the back, give you advice, cheer you on, and we will build leaders and entrepreneurs all over the world. This is the passion and the reason why we're here. Chính xác hơn, chính xác hơn, chúng ta phải cảm nhận đủ cái nguồn năng lượng mà ngài Johan đã đưa cho tất cả chúng ta vừa tiếp cận trong ít phút vừa qua. Là chúng tôi ngồi đây, chúng tôi vẫn muốn mang đến một điều khác biệt, và chúng tôi sẽ tạo nên sự thành công cho các bạn. Việc chúng tôi làm ngay bây giờ là đi tìm những đối tác để kết hợp cùng với chúng ta để tạo nên sự thành công. Những lời hứa của ngài Johan từ tất cả những chương trình sự kiện trước đây chưa bao giờ trượt. Cứ mỗi lần ông hứa thì những sự kiện sau lại thành công. Wow, very inspiring. Quay trở lại với Jonas nha các bạn, founder của Crown One. And I share everything he says about the future. Jonas thì tôi theo dõi rất rõ, và ông có 2 cái bộ kính, một là bộ kính đen, 2 là bộ kính gần đen. Và bộ kính đen thì thường chỉ xuất hiện lần đầu và chụp ảnh với cả những người ở ngoài cuộc sống. Còn cặp kính ông đang đeo chính là cặp kính mà ông rất hay diễn thuyết trên sân khấu. The product that will change the online industry forever. And this is only the beginning. In 2020, before the end of December, I know that we will be more than 25 million people. But again, it's only the beginning. In 2021, we take the step into the entertainment world. In 2021 and 2022, we take the step into the world of communication. Okay, man. Và what is next? Điều gì sẽ xảy ra trong năm 2021 và 2022? Chúng ta cùng chờ đợi nha. Tôi cảm giác mình đang xem một so bộ phim bom tấn, communication, sự giao tiếp. Quá đẹp các bạn ạ, những hình ảnh quá tuyệt vời luôn, đến Hollywood còn phải nể những hình ảnh như thế này. Đồ nó vẫn có nick mà. 2021. What we will do is that we will change the world for tens and in the future for hundreds of millions of people. Và cái điều mà chúng tôi Most làm people đó là chúng tôi today, sẽ thay đổi more and more people are spending hours every day, and very soon the same amount of time they spend on the regular job they spend in front of a mobile without earning anything. And Crowd One will change this with a portfolio of the greatest online products ever. The time you spend online will be a profitable time with Crowd One. So again, to all members all around the world, thank you for being in the company, and make sure that you give all people around you
the chance and the opportunity to be a part of this company. Because we will be here month after month, year after year, until we have changed the biggest industry of all time forever. Thank you very much. Xin cảm ơn ngài Jonat. Wow, what a day. So many things to look forward to. Yes, indeed. Don't forget to already now get your tickets to the October recognition event and also the mixed launch event in November. Remember, the earlier you get your tickets, the earlier you will receive your mixed access. Quên sao được. And I don't know about you, but we have really enjoyed this day, and I barely can't wait. Tôi không biết các bạn cảm thấy như thế nào, nhưng mà những người làm chương trình chúng tôi cảm thấy rất là hứng thú, cảm thấy rất là vui vẻ. What better way to end this great event? Here you are. Bởi những cái thông tin, những cái buổi chia sẻ trong chương trình của chúng ta ngày hôm nay. Yo. Rất là khác biệt vì tháng này chúng ta vẫn chưa thấy tôn vinh những tôi nghĩ là sẽ nằm ở phần tiếp theo của chương trình. Ok, và bây giờ là một ca khúc. Một ca khúc thì chúng tôi lại có được một lúc để giải tỏa và gửi gắm tình yêu vào đất, vào toilet. I don't care. Care. Xin nhé. Cái này. Rất là cảm ơn mọi người đã cùng tham gia chương trình buổi livestream trực tiếp từ kênh YouTube Crowd One UK với anh Nguyên Dương và MC Cindy ngày hôm nay. Chương trình của chúng ta đã kéo dài được hơn 2 tiếng đồng hồ rồi, nhưng mà vẫn rất là cảm ơn mọi người kiên nhẫn để cùng enjoy cái sự kiện của chúng tôi ngày hôm nay, mặc dù chúng ta có những cái trục trặc ban đầu. Và Cindy hy vọng rằng là trong những cái chương trình tiếp theo thì chúng tôi rất mong muốn sẽ có một cái sự chuẩn bị tốt hơn để có thể mang đến một cái chương trình livestream phiên dịch cho mọi người với chất lượng tốt hơn nữa. Và mọi người hãy đừng quên subscribe, đăng ký kênh YouTube Crowd One UK để cập nhật các cái chương trình livestream tiếp theo của chúng tôi ạ. Bởi vì Crowd One thì hàng tháng sẽ đều luôn có những cái chương trình livestream để có thể chia sẻ với mọi người các cái sản phẩm dịch vụ mới, cũng như là các cái nâng cấp mới trong hệ thống Crowd One, trong các cái gói giáo dục. Cho nên là mọi người hãy đừng quên subscribe kênh YouTube Crowd One UK. Yeah. Và cái next event của Crowd One vào tháng 10 sẽ diễn ra vào ngày mùng 10. Mọi người nhớ săn các cái cặp vé để chúng ta có thể theo dõi chương trình livestream tiếp theo của Ok, Crowd ngày One. mùng 10 thì tôi lại ở bên các bạn. Vẫn như thường lệ thì sẽ và như vậy là chương trình livestream của chúng ta tháng này đã kết thúc tại đây. Tất cả những thông tin mới sẽ được cập nhật trên hệ thống back office của quý vị. Và từ đây thì chúng ta có thể tìm ra được nhiều hơn. Ngày hôm nay chúng ta kết thúc 2 tiếng đồng hồ để chúng ta có thể ngồi bên nhau và cùng chiêm ngưỡng một
một chương trình live stream trực tiếp của Crowd One. Xin được cảm ơn tất cả quý vị các bạn rất nhiều đã ủng hộ cho Crowd One UK cũng như cho Nguyên Dương và Cindy. Các bạn nhớ đừng quên like, đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật những thông tin mới nhất về Crowd One nhé. Cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều và chúc quý vị bình an trong mùa Covid. Cùng với đó là có nhiều năng lượng hơn để làm việc trên nền tảng Crowd One và tất cả chúng ta cùng trở nên thịnh vượng hơn. Trân trọng cảm ơn.